Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Venezuela là một đất nước tuyệt vời, với những cảnh quan vẫn còn giữ được nét đẹp vốn có. Từ những thác nước, núi cao, cho đến bãi biển, đảo xa cũng thu hút lòng người. Không chỉ cảnh đẹp, đây còn là đất nước được mệnh danh là vùng đất của Hoa hậu, khi nắm giữ rất nhiều danh hiệu sắc đẹp trên trường quốc tế. Tuy nhiên, để có được body hoàn mỹ, họ không những thực hiện các biện pháp vô cùng đau đớn như khâu miệng, các bao tử để giảm ăn. Để nói về Venezuela, chúng ta vẫn còn rất nhiều điều chưa biết về họ, như một đất nước mà mua xăng chẳng còn trả tiền, chỉ còn trả một điếu thuốc. Những nhà tù mà tù nhân là người nắm giữ quyền hành, thậm chí là những màn tranh chấp wifi giữa quân đội và bộ tộc ít người. Còn chờ gì nữa, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu ngay thế giới sốc này, 15 điều điên rồ chỉ có ở Venezuela nhé. 15. Red Skull. Nhắc đến Red Skull, fan lớn Marvel chắc chắn sẽ nghĩ ngay đến kẻ thù truyền kiếp của đội trưởng Mỹ. Có nhiều người đam mê nhân vật phản diện này đến mức họ xăm đủ mọi loại hình tên trùm quốc xạ lên cơ thể. Tuy nhiên, có những fan cuồng đến mức không tiếc thân mình để biến thành Red Skull. Như anh chàng Henry Rodriguez đến từ Venezuela. Trong gần 7 năm, anh chàng đã chấp nhận chi hơn 800 triệu đồng để xăm mặt, xăm màu mắt, cấy da nổi, thậm chí là cắt bớt một phần xương mũi để giống với nhân vật yêu thích một cách hoàn hảo nhất, bỏ mặc những nguy cơ mắc mạng tiềm ẩn. Với gương mặt đáng sợ của mình, tôi dám cá rất nhiều bà mẹ Việt Nam sẽ với anh như ông kẹ, rồi đem hù những đứa trẻ hư cho xem. 14. Khâu lưỡi để giảm cân. Nói thật thì mình cũng phải nể phục các chị em phụ nữ đang giảm cân trên thế giới. Để có được vóc dáng mơ ước của mình, họ không ngại dùng trăm phương ngàn kế đáng sợ để đạt được nó. Một trong những cách giảm cân mà phụ nữ Venezuela rất ưa chuộng chính là khâu lưỡi. Theo đó, bác sĩ sẽ dùng một miếng vải vá, thứ thường được dùng trong điều trị y khoa, để khâu vào lưỡi, khiến người mang cảm thấy đau đớn, đến mức sẽ không ăn được những thức ăn dạng rán, mà chỉ có thể bổ sung dinh dưỡng bằng dạng lỏng, giúp phụ nữ có thể giảm đến 15 kg trong một tháng. Nghe thì ham, nhưng có vẻ phương thức sẽ không thể cung cấp đủ chất dinh dưỡng cho cơ thể. Thôi thì chúng ta nên tập thể dục, lắc đầu sang trái, sang phải, trước mọi món ăn thì hợp lý hơn các bạn à. 13. Đổ xăng không cần trả tiền. Mua xăng không trả tiền. Chuyện thật như đùa này thực tế đang diễn ra tại đất nước Venezuela. Là đất nước có trữ lượng dầu lớn nhất thế giới, dù thu nhập của nhân dân thấp, thế nhưng trong mùa xăng dầu đang tăng không phanh, đất nước này vẫn trợ giá nhiệt tình cho nguồn nhiên liệu này. Trong khi người dân Việt Nam đang than trời vì giá xăng tăng quá con số 30, thì tại Venezuela, giá xăng dầu còn chưa tới mức 1.000 đồng một lít. Thậm chí, giá xăng còn rẻ hơn các mặt hàng thông dụng khác, như một chai nước mua tại đây có giá hơn đến 6-7 lần xăng dầu. Vì có mức giá quá hời này mà nhiều người thay vì trả tiền khi đổ xăng, họ chuyển sang phương pháp trao đổi. Họ có thể đưa nhân viên trạm xăng chai dầu ăn, bịch gạo nhỏ, bánh trái, thậm chí là một điếu thuốc lá cũng có thể đổi được vài lít xăng. Bạn có ước Việt Nam có được giá xăng rẻ như thế này không? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. 12. Tranh chấp mật khẩu Wi-Fi. Yanomami là một bộ lạc lâu đời, sống trong khu hẻo lánh của rừng Amazon. Từ nhiều năm trước, họ đã thỏa thuận về việc kết nối Internet với căn cứ quân đội Venezuela nhằm trao đổi những sự bất thường của khu rừng, đặc biệt là sự xuất hiện của những tên đạo tặc. Tuy nhiên, một ngày đẹp trời, đang lướt net thì bị cắt ngang. Một số thành viên của bộ lạc đã tìm đến căn cứ và tìm hiểu nguyên nhân, cũng như xin lại mật khẩu. Ấy thế mà một số binh lính lại dở thói, không chia bớt xong cho mấy anh bạn ở nơi vùng sâu, khiến cuộc nói chuyện dần trở thành cuộc xung đột. Một trận cung bay đạn lạc xảy ra, làm cho 4 thanh niên bộ lạc trở về với đất. Thôi thì nhường nhịn nhau một tí, chứ đang leo rank mà mất mạng thì cay lắm chứ. 11. Ban công treo đầu búp bê. Ai đi ngang ngôi nhà này buổi tối chắc chắn cũng phải 3 phần kinh hãi, 7 phần như ba, bởi lẽ ban công với hàng trăm cái đầu búp bê cùng những cặp mắt vô hồn sẽ nhìn chằm chằm vào bạn. Đây là kiệt tác của Estanis Gonzalez, một nghệ sĩ thị giác của địa phương, cũng là chủ nhân của căn nhà. Với những người lần đầu nhìn thấy, không ít người đã lầm tưởng rằng đó là những đứa trẻ sơ sinh bị treo lên, khiến họ phải móc điện thoại để gọi cảnh sát. Không ít người dân đã đệ đơn để phá bỏ công trình này. Những con búp bê được để bên ngoài, theo thời gian bám đầy bụi bặm. Khi mưa xuống đã khiến bụi đen chảy xuống như búp bê đang khóc, khiến nhiều người nhìn thấy khóc thét. Được biết, ban công này được thiết kế dựa trên cảm hứng chiếc xe tải đầy búp bê của bản thân chủ nhà. Nó đã trở thành một địa điểm nổi tiếng của thủ đô Caracas.
10. Nhà tù Venezuela. Nhà tù chung của Venezuela, The General Penitentiary of Venezuela, được đánh giá là một trong những nhà tù nguy hiểm nhất trên thế giới. Bởi lẽ gọi là nhà tù, nhưng chính tù nhân mới là người điều hành nơi này, người đặt ra quy tắc cho mọi thứ. Nếu Mai Thúy là thứ không bao giờ xuất hiện tại nhà tù, thì giờ đây nó lại là món hàng được bày bán công khai, như thể là một món rau ngoài chợ. Thậm chí lựu đạn súng ống cũng được đem ra giao dịch. Nhà tù này còn loạn đến mức người nhà bên ngoài có thể ra vào như thể đây là nhà của họ. Bạn có tin được dù đang ở tù, nhưng những tên trùm nơi này vẫn chịu khó mở hộp đêm cho anh em dại ngố, thậm chí mời cả vũ công thoát y đến góp vui. Nhiều người sẽ thắc mắc, vậy quản ngục ở đâu? Thực tế, lực lượng bảo vệ vũ trang và quản giáo chỉ giám sát vòng ngoài, chứ không trực tiếp làm gián đoạn các hoạt động trong nhà tù. Chiến sấm sét vĩnh cửu. Thiên nhiên xung quanh chúng ta luôn có những hiện tượng vô cùng tuyệt vời. Có những thứ có thể chứng minh bằng khoa học, tuy nhiên cũng có những hiện tượng bí ẩn khiến các nhà nghiên cứu phải đau đầu. Tại cửa sông Catatumbo của Venezuela, đây là nơi duy nhất trên trái đất diễn ra hiện tượng sấm sét vĩnh cửu. Theo đó, một năm có 365 ngày thì gần một nửa thời gian trong năm, khu vực này bị sét đánh. Những tia sét đánh xuống thành một vòng cung và có thể kéo dài hơn 500 km. Và với kích thước này, những người dân cách đó đến 400 km vẫn có thể thấy được nó. Dù có nhiều giả thuyết được đưa ra để giải thích về hiện tượng sấm sét vĩnh cửu này, thế nhưng chưa có điều gì là mang tính thuyết phục nhất. 8. Lò luyện hoa hậu. Khi nhắc đến các cuộc thi sắc đẹp quốc tế uy tín, các cô nàng đến từ Venezuela luôn là một đối thủ đáng gờm khi luôn có mặt trong các top cao. Đây là đất nước đứng nhất nhì trong danh sách các quốc gia có số lượng hoa hậu nhiều nhất thế giới. Việc lọt vào mắt xanh của những ông trùm hoa hậu là điều mơ ước của hầu hết cô nàng tại đây. Thậm chí như bậc phụ huynh còn ủng hộ nhiệt tình để mức cho con mình đi tiêm hormone để bé có thể đạt chiều cao chuẩn nhất. Vì những đứa trẻ chỉ mới 11, 12 tuổi suốt ngày tập đi với đôi giày cao gót chót vót là điều vô cùng bình thường ở đất nước này. Thậm chí dù chưa đủ tuổi, nhiều cô bé còn được gia đình dẫn đi thực hiện những cuộc đại trùng tu để trở nên xinh đẹp hơn, để có được vòng eo con kiến. Họ thậm chí chấp nhận cắt bỏ một phần dạ dày của mình để ăn ít lại, cũng như sử dụng những chiếc nẹp để bóp eo lại. Đó là chưa kể những cô nàng từ nhỏ đã phải tham gia vào các lò đào tạo, chịu đựng những yêu cầu khắc nghiệt nhất để trở thành chân dài được nhiều người biết đến. 7. Tiệm kem Coromoto. Bạn có thích ăn kem không? Và bạn thường chọn vị kem yêu thích nào? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Nếu bạn muốn tìm một cửa hàng mà bạn có được nhiều sự lựa chọn về kem nhất, thì hãy đến ngay tiệm kem Heladeria Coromoto tại Venezuela. Phải nói nếu vào đây mà nói tiệm không có món bạn muốn thì có vẻ hơi sai đấy. Vì nếu một ngày chỉ thử một vị thì bạn phải mất đến 3 năm để nếm hết các món của tiệm kem. Đây là một tiệm kem đầu tiên được sách kỷ lục Guinness ghi nhận khi phục vụ đến tận 870 vị kem khác nhau. Họ có hẳn một bức tường menu các loại kem, không chỉ những hương vị trái cây bình thường, mà tiệm kem này còn hết sức thú vị khi tạo ra kem có vị rượu vang, thịt bò, cá hồi. Thậm chí là hương vị món Papelón Criollo truyền thống của Venezuela cũng được đưa vào. Nếu có dịp, hãy chắc chắn rằng bạn sẽ ghé và nếm thử các loại kem ở đây nhé. 6. Xóa bỏ sân golf. Trong năm 2022, bộ môn đánh golf nổi lên cùng nhiều drama chân dài và đại gia. Nếu tìm hiểu về nó, bạn sẽ phải ngạc nhiên về độ ném tiền của bộ môn này mang đến, xứng danh trò chơi của giới nhà giàu. Nhận thấy sự xa xỉ của nó, cựu tổng thống của Venezuela Hugo Chavez từng ra quyết định xóa bỏ các sân golf, lấy lại đất xây nhà cho dân. Với ông, golf chỉ là trò chơi của tư sản, dành cho những người lắm của dư tiền. Việc vẫn còn rất nhiều người dân không có chỗ ở đàng hoàng thì xây sân golf là một sự lãng phí không đáng có. Và thật xấu hổ khi chính quyền không thể giải quyết được nó. Do đó mà ông hầu như đã bác bỏ những dự án sân golf mới và xung công gần như toàn bộ sân golf đã xây dựng. 5. Khuyến khích đẻ 6 con. Trong khi Việt Nam khuyến khích mỗi gia đình chỉ sinh từ 1 đến 2 con, thì tại Venezuela, Tổng thống đương nhiệm Nicolas Maduro lại khuyến khích mỗi gia đình nên sinh từ 6 bé trở lên. Trong quan điểm của ông, điều này sẽ thúc đẩy đất nước phát triển. Tuy nhiên, đời không như mơ. Trong khi đất nước thì đang khủng hoảng kinh tế, thức ăn còn đang hạn hẹp, mà khuyến khích làm lúc 6 đứa thì ăn bằng răng. Rất nhiều người dân đã bày tỏ sự phản đối.
Họ cho rằng thay vì khuyến khích sinh con, đất nước cần đảm bảo cuộc sống người dân ở mức ổn định thì tốt hơn. 4. Chim ngoài hành tinh. Trong một tấm hình được chia sẻ rộng rãi tại Venezuela, người ta đã chụp được một con chim vô cùng quái dị. Theo hình ảnh ghi nhận, con chim có cặp mắt vô cùng to và đen láy, kết hợp cùng cái miệng rộng khiến nó trở nên đáng sợ hơn bao giờ hết. Nhiều người cho rằng nó là loài chim Pluto thông qua hình dáng, nhưng loài chim này không hề có đôi mắt đáng sợ như trong ảnh. Nhiều người cho rằng nó chỉ là hình nộm. Sự thật ra sao đến nay vẫn chưa có câu trả lời. 3. Thác nước cao nhất thế giới. Thác Angel, hay còn được gọi là thác thiên thần, nằm sâu trong công viên quốc gia Canama, phía đông nam Venezuela, được UNESCO công nhận là di sản thế giới, với độ cao 979 m. Đây là con thác tự nhiên cao nhất trên địa cầu. Tuy nhiên, người ta đo được dòng nước chảy từ trên thẳng xuống chỉ cao khoảng 807 m. Bởi lẽ ở độ cao gần 1000 m, nước chảy từ trên xuống chưa chạm đất đã hóa sương mù bay đi. Để đến được ngọn thác này, du khách phải vượt qua chặng đường rất dài, băng rừng lội suối mới có thể đến được đây. Tuy nhiên nó chưa bao giờ làm người khác thất vọng và lượng du khách đến đây ngày một đông. Với vẻ đẹp kỳ vĩ của mình, nó đã tạo được nguồn cảm hứng cho rất nhiều bộ phim nổi tiếng. Bạn có biết đó là những bộ phim nào không? 2. Đón Giáng sinh. Giống nhiều quốc gia khác, mỗi mùa Giáng sinh, người dân Venezuela lại cùng nhau trang trí, chuẩn bị cho lễ hội và cùng nhau đến nhà thờ. Thế nhưng thay vì đi bộ hay đi xe đến nhà thờ thánh lễ, những người dân ở đây lại sử dụng giày patin như phương tiện di chuyển. Đây là một truyền thống đã gắn bó lâu đời, thể hiện sự yêu quý cũng như khoảnh khắc rất hạnh phúc trước khi Chúa Giêsu đến. Thậm chí vào giờ lễ trọng, chính quyền còn hạn chế lượng xe ô tô xuất hiện trên đường, nhằm hạn chế những tai nạn rủi ro cho những người chụp patin. 1. Đại học Venezuela. Các trường đại học của Venezuela có lẽ cũng không quá khác biệt với chúng ta. Thế nhưng có một điều chúng ta nên tự hào, chính là trường Đại học Bách khoa Thực nghiệm Quân đội Venezuela. Họ có cả một khoa để tìm hiểu về Việt Nam của ta đấy. Khoa đã được mở đúng vào dịp 132 năm ngày sinh của Bác Hồ đáng kính. Những sinh viên của khoa sẽ được tìm hiểu về đất nước Việt Nam cùng tư tưởng Hồ Chí Minh trên mọi mặt, từ kinh tế, giáo dục đến chính trị, quân sự. Họ hy vọng những kiến thức này sẽ giúp họ vượt qua những cơn khủng hoảng hiện nay. Hiệu trưởng của trường còn mong muốn trường sẽ trở thành một trung tâm giáo dục, phổ biến các triết lý, tư tưởng của Việt Nam lan rộng trên toàn thế giới. Một điều mà người dân Việt Nam sẽ tự hào về nó. Bạn nghĩ sao về đất nước Venezuela xinh đẹp này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Like và subscribe kênh để đón xem nhiều video hấp dẫn hơn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.